Lim Se-ryung, một ái nữ thừa kế sinh ra trong nhung lụa, thuộc gia đình tài phiệt nổi tiếng bậc nhất Hàn Quốc. Cuộc đời cô tưởng như viên mãn khi kết hôn với Lee Jae-yong, thái tử của tập đoàn Samsung khi đó. Cặp đôi đã xây dựng một gia đình hoàn hảo với 2 người con, một trai, một gái, và sống cuộc đời xa hoa, khiến bao người ngưỡng mộ. Tuy nhiên, vào năm thứ 11 của cuộc hôn nhân, Lim Se-ryung đã khiến cả đất nước Hàn Quốc chấn động khi quyết định ly hôn. Từ bỏ danh hiệu Thái tử Phi Samsung để thoát khỏi cái bóng khổng lồ của đế chế lớn nhất Hàn Quốc. Sự kiện này nhanh chóng trở thành một trong những cuộc ly hôn thu hút sự chú ý nhất trong lịch sử Hàn Quốc, đánh dấu bước ngoặt lớn trong cuộc đời Lim Se-ryung. Khi thoát khỏi danh xưng chỉ gắn liền với chồng và gia đình quyền lực, cô tự tìm lại chính mình và bắt đầu một hành trình mới. Nữ doanh nhân không chỉ khẳng định bản thân bằng cách xây dựng một sự nghiệp độc lập, mà còn vươn lên trở thành biểu tượng thời trang và phong cách sống của phụ nữ hiện đại. Cô chính là minh chứng rõ nét cho sức mạnh và sự quyết đoán của người phụ nữ dám thách thức định kiến xã hội, tự định đoạt cho số phận của mình. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi hành trình đầy cảm hứng và những biến cố thăng trầm trong cuộc đời của Lim Se-ryung, từ một nữ thừa kế giàu có, bị bó buộc trong hôn nhân sắp đặt, cho đến khi trở thành nữ doanh nhân thành đạt và biểu tượng của thời đại mới. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Lim Se-ryung sinh ngày 13 tháng 8 năm 1977 tại Cheongdam-dong, Seoul, một trong những khu vực giàu có bậc nhất Hàn Quốc. Là con gái cả của Lim Chang-kuk, chủ tịch tập đoàn Daesang, và cũng là một trong những người giàu có nhất xứ sở Kim Chi. Cô lớn lên trong sự giàu có tột bậc. Tập đoàn Daesang từ lâu đã chiếm lĩnh vị trí số 1 trong ngành công nghiệp thực phẩm Hàn Quốc và hiện nằm trong top 3 doanh nghiệp toàn cầu về công nghệ lên men thực phẩm. Thế nhưng, dù được sinh ra trong một gia đình danh giá, sở hữu mọi đặc quyền mà nhiều người ao ước, Lim Se-ryung không sống cuộc đời của một công chúa được nuông chiều. Không giống như hình ảnh thường thấy về các ái nữ thừa kế của các gia đình tài phiệt, Lim Se-ryung vẫn giữ cho mình một phong thái khiêm nhường, giản dị và gần gũi. Khi theo học tại một trường nữ sinh danh tiếng ở Seoul, không ai trong số bạn bè cô biết đến xuất thân cao quý của cô. Mặc dù mỗi ngày đều có tài xế riêng đưa đón, nhưng Lim Se-ryung thường yêu cầu tài xế dừng xe ở một khoảng cách ngắn và tự đi bộ vào trường. Cô luôn giữ sự kín đáo và hòa đồng, không hề để lộ về gia thế của mình. Tuy nhiên, sự bình lặng ấy nhanh chóng thay đổi khi mẹ cô, bà Park Hyun-ju, bất ngờ xuất hiện trong một cuộc họp phụ huynh. Khi danh tính của bà được tiết lộ, bạn bè và thầy cô mới vỡ lẽ rằng Lim Se-ryung chính là thiên kim tiểu thư của một trong những gia đình quyền lực bậc nhất đất nước. Cho dù vậy, Lim Se-ryung vẫn luôn giữ thái độ khiêm tốn, chưa bao giờ xem mình vượt trội hơn người khác và luôn khao khát một cuộc sống tự do, bình dị. Vào tháng 2 năm 1996, cô xuất sắc vượt qua kỳ thi tuyển sinh đại học và được nhận vào chương trình quản trị kinh doanh tại Đại học Chonsea, một trong những ngôi trường danh tiếng hàng đầu Hàn Quốc. Với xuất thân cao quý, vẻ đẹp thanh lịch và phong thái tao nhã, Lim Se-ryung nhanh chóng trở thành một trong những ứng cử viên sáng giá cho các cuộc hôn nhân liên kết giữa những gia đình tài phiệt. Cuộc hôn nhân của cô sau đó được sắp đặt một cách đầy chiến lược giữa hai gia đình quyền lực. Thời điểm đó, tập đoàn Samsung đang tìm cách mở rộng sang lĩnh vực thực phẩm, vốn là thế mạnh của tập đoàn Daesang. Sự kiện này đặt thêm áp lực lên Daesang, đồng thời mối quan hệ thân thiết giữa mẹ của Lim Se-ryung, bà Park Hyun-ju, và bà Hong Ra-hee, mẹ của người thừa kế Samsung Lee Jae-yong, đã mở ra bước tiến mới cho sự gắn kết giữa hai gia đình. Nhận thấy Lim Se-ryung hội tụ đầy đủ vẻ đẹp và trí tuệ để trở thành người bạn đời hoàn hảo cho Lee Jae-yong, gia đình Samsung đã sắp xếp một cuộc gặp gỡ giữa hai người tại một nhà hàng cao cấp ở Suna. Cuộc gặp đầu tiên
diễn ra đầy trang trọng với sự có mặt của cả vệ sĩ, thư ký và hai phu nhân quyền lực. Khi đó, được cả hai gia đình hết lòng ủng hộ, cộng thêm sự tương hợp tự nhiên của cặp đôi, mối quan hệ giữa Lim Se-ryung và Lee Jae-yong, chàng trai hơn cô 9 tuổi, nhanh chóng tiến triển tốt đẹp. Chỉ một năm sau, vào tháng 1 năm 1998, khi Lim Se-ryung 21 tuổi, cặp đôi chính thức đính hôn và tổ chức một đám cưới vô cùng xa hoa vào tháng 6 cùng năm tại Bảo tàng nghệ thuật Hoam ở Cheonggi-do, với sự tham dự của hơn 500 khách mời, bao gồm những nhân vật nổi tiếng trong giới chính trị, kinh doanh và thời trang. Điều khiến mọi người ấn tượng và xúc động nhất trong hôn lễ chính là nụ cười hạnh phúc của đôi trẻ. Trong mắt công chúng, Lim Se-ryung là hình mẫu của một cô con dâu hoàn hảo, một kho báu mà Samsung may mắn có được. Từ đó, Lim Se-ryung được biết đến với danh xưng Thái tử Phi của Samsung, đồng thời là người phụ nữ sánh bước bên Lee Jae-yong. Sau đám cưới, dù có thành tích học tập xuất sắc, nhưng Lim Se-ryung buộc phải từ bỏ việc học tại Đại học Yonsei để cùng chồng đến Hoa Kỳ. Tại đây, Lee Jae-yong theo học chương trình tiến sĩ tại Đại học Harvard. Đây cũng là giai đoạn đánh dấu mối quan hệ hợp tác quan trọng giữa Samsung và Daesan trong lĩnh vực phụ gia thực phẩm. Cuộc hôn nhân lúc này của Lim Se-ryung và Lee Jae-yong dường như rất viên mãn. Vào năm 1999, khi cha của Lee Jae-yong, ông Lee Kun-hee, chủ tịch tập đoàn Samsung lúc bấy giờ, đến Mỹ để điều trị ung thư phổi, Lim Se-ryung đã luôn túc trực bên cạnh, tận tâm chăm sóc trong thời gian phục hồi. Hành động này đã giúp cô chiếm được tình cảm và sự tin tưởng của Lee Kun-hee, một người nổi tiếng là khó tính và khắt khe. Không lâu sau, Lim Se-ryung và Lee Jae-yong đón con trai đầu lòng Lee Ji-ho vào năm 2000 và con gái Lee Kwang-chu vào năm 2004. Mặc dù công việc bận rộn, Lee Jae-yong vẫn luôn dành thời gian gọi điện cho Lim Se-ryung mỗi ngày trong suốt thời gian cô mang thai. Một cử chỉ đầy quan tâm khiến nhiều người ngưỡng mộ. Tuy nhiên, khi Lee Jae-yong hoàn thành chương trình tiến sĩ và cặp đôi trở về Hàn Quốc để sống chung với gia đình nhà chồng, mọi thứ dần thay đổi. Cuộc sống tưởng chừng bình yên trong gia đình quyền quý này lại đi kèm với những quy tắc hà khắc và áp lực vô hình. Trong một lần, khi đang đưa con gái đến trường mẫu giáo, Lim Se-ryung vô tình lọt vào ống kính của các tay săn ảnh. Bức ảnh nhanh chóng lan truyền và kéo theo làn sóng chỉ trích từ những thành viên lớn tuổi trong gia đình Samsung. Họ cho rằng cô đã quá phô trương và không tuân thủ chuẩn mực của dòng họ. Vào một buổi sáng như bao ngày, Lim Se-ryung vừa tất bật chuẩn bị bữa ăn cho con gái, vừa rà soát danh sách công việc trong ngày. Căn bếp nhỏ đang ấm cúng bỗng trở nên u ám khi mẹ chồng cô xuất hiện. Bà mặc bộ hanbok truyền thống, vẻ ngoài uy nghiêm nhưng ánh mắt lạnh lùng và sắc bén lướt khắp bàn ăn, như đang tìm kiếm một điều gì đó không vừa ý. Dừng lại một lúc, giọng bà vang lên đều đều nhưng không giấu được vẻ mỉa mai. Se-ryung, con không thấy mình quá bất cẩn sao? Cô con dâu giật mình, ngước lên nhìn mẹ chồng và cố giữ bình tĩnh đáp lại. Mẹ ơi, có chuyện gì vậy à? Giọng cô nhỏ nhẹ nhưng không giấu nổi sự lo lắng. Mẹ chồng cô không nói gì và đột ngột đập mạnh một chiếc máy nghe nhạc hiệu Sony xuống bàn. Tiếng va chạm sắc lạnh vang lên trong không gian tĩnh lặng, khiến bầu không khí càng trở nên ngột ngạt. Con mua thứ này ở đâu? Bà cao giọng và không còn che giấu sự giận dữ. Đây là sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Samsung là gia đình chúng ta, con có hiểu không? Làm sao con có thể ủng hộ đối thủ như vậy? Con có biết người ta sẽ nghĩ gì về chúng ta không? Thật là nực cười. Lim Se-ryung sững người, cố nén cảm giác bối rối và nhanh chóng giải thích. Mẹ ơi, con chỉ thấy nó phù hợp để con gái nghe nhạc nên mới mua. Con không nghĩ đó là chuyện gì nghiêm trọng. Nhưng mẹ chồng lập tức ngắt lời, ánh mắt sắc bén như muốn nhấn chìm cô. Phù hợp? Con nghĩ mình đang sống trong một gia đình bình thường sao? Làm con dâu nhà họ Ly, con phải cân nhắc cẩn thận từng lời nói và hành động của mình. Đừng mang thái độ hời hợt này vào nhà ta. Nếu con không giữ được danh tiếng của gia đình, con nghĩ mình có chỗ đứng ở đây sao?
Những lời lẽ sắc bén của mẹ chồng như những nhát dao cứa sâu vào lòng tự trọng của Lim Se-ryung. Cô đứng lặng người, đôi tay run rẩy bấu chặt lấy mép khăn trải bàn như tìm kiếm một điểm tựa. Nỗi tủi thân dâng trào trong lòng ngực, nhưng cô cố gắng kìm nén, không để cảm xúc vỡ òa trước mặt người phụ nữ quyền lực đang đứng trước mình. Tối hôm đó, sau khi dỗ con gái ngủ, Lim Se-ryung ngồi lặng lẽ một mình trong căn phòng yên tĩnh. Đôi mắt cô trĩu nặng, ánh lên nỗi buồn sâu thẳm và sự phẫn uất đang dồn nén. Không lâu sau, Lee Jae-yong bước vào phòng. Vừa tháo cà vạt, nụ cười thoáng qua nhanh chóng biến mất khi anh nhận ra sự bất thường trên gương mặt vợ. Se-ryung, có chuyện gì vậy? Anh nhẹ nhàng hỏi rồi kéo ghế ngồi xuống cạnh cô. Lim Se-ryung cúi đầu, giọng nghẹn ngào cố nén nước mắt. Jae-yong, sáng nay mẹ đã mắng em. Bà nói những lời thực sự tổn thương chỉ vì một chiếc máy nghe nhạc. Bà buộc tội em làm ảnh hưởng đến danh dự của gia đình. Em không hiểu em đã làm gì sai. Căn phòng như lặng đi trong vài giây trước khi Lee Jae-yong thở dài, ánh mắt anh thoáng nét bất lực. Se-ryung, mẹ chỉ lo cho gia đình chúng ta thôi, đừng bận tâm quá. Hãy cố gắng bỏ qua chuyện này, được không? Những lời an ủi nhạt nhòa của chồng khiến Lim Se-ryung càng trở nên chạnh lòng. Đôi mắt cô đẫm lệ, nhìn anh đầy tuyệt vọng. Jae-yong, anh có bao giờ nghĩ đến cảm giác của em chưa? Em không thể sống thế này mãi được. Chúng ta có thể chuyển ra ngoài sống riêng không? Lời đề nghị này như một tia hy vọng nhỏ nhoi, nhưng chỉ khiến không khí càng thêm nặng nề. Lee Jae-yong im lặng một lúc, rồi lắc đầu chậm rãi, khuôn mặt nghiêm lại nói: Em biết rõ điều đó trái với truyền thống gia đình. Hãy cố gắng chịu đựng đi, vì con cái và vì danh dự của gia đình chúng ta. Những lời nói cứng nhắc và lạnh lùng ấy như búa tạ giáng thẳng vào trái tim vốn đã tan nát của Lim Se-ryung. Cô không đáp lại, chỉ im lặng nhìn xuống sàn nhà, trong khi cơn bão lòng cuộn trào dữ dội trong tâm trí. Nỗi thất vọng và tủi thân ngày một lớn, khiến cô cảm thấy như đang dần chìm xuống hố sâu không đáy. Những ngày sau đó trôi qua nặng nề và u ám hơn bao giờ hết. Từng chút một, khoảng cách giữa hai vợ chồng ngày càng xa, như ngọn lửa ấm áp đã từng sưởi ấm tổ ấm của họ, giờ đây đang lụi tàn dần trong giá lạnh của sự áp đặt, khuôn phép và áp lực gia đình. Theo thời gian, cuộc sống tưởng chừng như hoàn hảo trong gia đình quý tộc dòng họ Lee dần hiện rõ bộ mặt đầy áp bức bởi những quy tắc hà khắc và truyền thống cứng nhắc. Mọi thứ bùng phát khi tin tức về Lee Jun-hun, cô em gái út của Lee Jae-yong, đã từ bỏ mạng sống, tràn lan trên các phương tiện truyền thông. Lim Se-ryung không khỏi chạnh lòng khi nhớ đến nụ cười rạng rỡ của Jun-hun ngày nào. Cô gái trẻ ấy từng tỏa sáng như ánh mặt trời, nhưng lại phải đối mặt với một mối tình bị cấm đoán. Gia đình họ Lee không chấp nhận người mà cô yêu, và Jun-hun buộc phải chia tay trong đau khổ và bị ép chuyển đến Hoa Kỳ. Cuối cùng, bi kịch ập đến một cách tàn nhẫn. Sự ra đi đầy đau xót của Jun-hun đã để lại khoảng trống lớn trong lòng những người thương yêu cô. Nhưng gia đình họ Lee lại lạnh lùng thông báo: gia đình chúng tôi sẽ không tham dự tang lễ để tránh sự chú ý của công chúng. Bầu không khí trong ngôi nhà của gia đình Samsung khi đó ngột ngạt đến mức khiến Lim Se-ryung cảm thấy khó thở. Lần đầu tiên, cô nhận ra rằng việc kết hôn với Lee Jae-yong và trở thành con dâu trong gia đình này có thể là sai lầm lớn nhất trong cuộc đời mình. Năm 2008, khi cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu bùng nổ, tập đoàn Daesan do gia đình Lim Se-ryung làm chủ rơi vào tình thế vô cùng khó khăn. Nhu cầu xuất khẩu sụt giảm nghiêm trọng, cộng với những vấn đề tài chính nội bộ đã đẩy Daesan đến bờ vực phá sản. Trong cơn tuyệt vọng, Lim Se-ryung tìm đến Lee Jae-yong với hy vọng anh sẽ thuyết phục tập đoàn Samsung giúp đỡ gia đình cô. Nhưng trái với mong đợi, Lee Jae-yong không những phớt lờ lời cầu xin của vợ mà còn cùng mẹ anh, bà Hong Ra-hee, âm thầm mua lại cổ phiếu của Daesan với giá rẻ trong thời điểm khủng hoảng. Cú phản bội từ gia đình chồng như giọt nước tràn ly. Không còn chịu đựng thêm được nữa, Lim Se-ryung quyết định đệ đơn ly hôn với 3 yêu cầu chính. Đầu tiên, cô yêu cầu giành quyền nuôi con.
Sau những phiên đàm phán căng thẳng, tòa án không chấp nhận yêu cầu này của cô và quyền giám hộ chính vẫn được trao cho Lee Jae-yong. Điều này được cho là để đảm bảo vị thế và quyền thừa kế trong tương lai của các con trong tập đoàn Samsung. Thế nhưng, cả hai vẫn tiếp tục duy trì trách nhiệm làm cha mẹ, cùng tham gia vào các sự kiện của trường học và lễ tốt nghiệp của các con. Yêu cầu thứ hai của Lim Se-ryung là tiền cấp dưỡng, với con số lên đến 100 tỷ won. Yêu cầu cuối cùng, và cũng là yêu cầu gây chú ý nhất, chính là việc chia tài sản chung trị giá khoảng 756 triệu USD. Ban đầu, nhiều người dự đoán vụ ly hôn này sẽ kéo dài thành một cuộc chiến pháp lý khốc liệt. Nhưng bất ngờ thay, mọi chuyện lại được giải quyết một cách chóng vánh. Giới truyền thông cho rằng tập đoàn Samsung lo sợ một vụ kiện dai dẳng có thể dẫn đến bê bối lớn, làm ảnh hưởng đến danh tiếng của họ. Chỉ trong vòng một tuần, cả hai bên đã đạt được thỏa thuận chung. Năm 2009, sau 11 năm sống trong gia đình hào môn, Lim Se-ryung chính thức thoát khỏi cuộc hôn nhân đầy áp lực và ngột ngạt. Cô không chỉ giành được quyền nuôi con mà còn giữ lại được một phần đáng kể tài sản. Dù chi tiết thỏa thuận ly hôn chưa bao giờ được công khai đầy đủ, nhưng quyết định này đã cho thấy sự mạnh mẽ và lòng can đảm của Lim Se-ryung khi dám đứng lên giành lại tự do cho chính mình. Từ đổ vỡ của cuộc hôn nhân ấy, người ta nhìn thấy một người phụ nữ không chịu thua trước hoàn cảnh mà đã trở thành biểu tượng của sự kiên định và lòng quyết tâm. Đáng chú ý, vào thời điểm cuộc ly hôn đang diễn ra, Chủ tịch Lee Kun-hee, bố chồng của Lim Se-ryung, dù đang nằm viện vẫn cố gắng can thiệp để ngăn cản quyết định này. Điều đó phần nào thể hiện tình cảm và sự tôn trọng mà ông dành cho cô con dâu lý tưởng của gia đình. Vào thời điểm đó, ở Hàn Quốc, việc người phụ nữ, đặc biệt là những người thuộc tầng lớp thượng lưu, nếu chủ động khởi xướng việc ly hôn, thường sẽ bị chỉ trích và chịu không ít áp lực từ xã hội. Thế nhưng, Lim Se-ryung không chỉ tránh được búa rìu của dư luận, mà còn trở thành biểu tượng cho tinh hoa độc lập và sức mạnh của người phụ nữ, phá vỡ những định kiến về người vợ trong giới tài phiệt. Sau khi cuộc hôn nhân hào môn chính thức khép lại, Lim Se-ryung không chỉ tỏ ra nao núng hay chùn bước. Như một sự đánh dấu cho khởi đầu mới, cô cắt đi mái tóc dài vốn gắn liền với hình ảnh truyền thống của mình, chuyển mình thành một nữ doanh nhân đầy mạnh mẽ và quyết đoán. Trở về với gia đình, cô nhanh chóng tham gia vào việc điều hành một thương hiệu ẩm thực thuộc tập đoàn Daesan. Dù chủ nhà hàng này sau đó buộc phải đóng cửa vì doanh thu sụt giảm, cô vẫn không hề nản lòng. Năm 2012, cô chính thức tái gia nhập tập đoàn Daesan với vai trò giám đốc sáng tạo. Tại đây, khả năng sáng tạo và kỹ năng lãnh đạo xuất sắc của Lim Se-ryung đã nhanh chóng được công nhận, đưa cô thăng tiến lên vị trí giám đốc điều hành vào năm 2016. Đến tháng 3 năm 2021, bằng nỗ lực không ngừng nghỉ và tài năng quản lý vượt trội, Lim Se-ryung được bổ nhiệm làm phó chủ tịch của tập đoàn Daesan, đánh dấu một bước ngoặt lớn trong sự nghiệp của mình. Điều đặc biệt, không chỉ gặt hái được thành công đáng ngưỡng mộ trong lĩnh vực kinh doanh, cô còn tìm thấy hạnh phúc mới trong chuyện tình cảm. Năm 2015, chuyện tình giữa Lim Se-ryung và nam tài tử hàng đầu Hàn Quốc Lee Chung-jae đã khiến công chúng xôn xao khi được Dispatch, hãng tin tức giải trí nổi tiếng, đưa tin qua những bức ảnh hẹn hò của họ. Trước đó, Lee Chung-jae từng hợp tác với tập đoàn Daesan trong vai trò gương mặt đại diện cho thương hiệu. Chính trong quá trình làm việc chung, hai người đã dần trở nên thân thiết và cuối cùng nảy sinh tình cảm. Mối quan hệ giữa họ, một nữ doanh nhân tài năng và một ngôi sao hàng đầu của làng giải trí Hàn Quốc, không chỉ gây chú ý mà còn nhận được nhiều sự ngưỡng mộ từ công chúng. Thời điểm đó, Lim Se-ryung và Lee Chung-jae đều nỗ lực giữ mối quan hệ của mình, tránh xa sự soi mói của giới truyền thông. Tuy nhiên, khi loạt ảnh hẹn hò của họ bị rò rỉ, cả hai đã quyết định công khai thừa nhận tình cảm. Tin tức này nhanh chóng tạo nên một cơn sốt, thậm chí còn thu hút sự chú ý hơn cả vụ ly hôn đình đám giữa Lim Se-ryung và thái tử Samsung, Lee Jae-yong trước đó. Lee Chung-jae, cái tên đình đám của giới điện ảnh và truyền hình Hàn Quốc, đã xây dựng được sự nghiệp vững chắc với hàng loạt tác phẩm ăn khách. Đặc biệt, vai diễn chính trong bộ phim Squid Game của Netflix vào năm 2021
đã đưa tên tuổi của anh lên tầm cao mới, chinh phục khán giả toàn cầu và nhận được sự hoan nghênh nhiệt liệt từ giới phê bình. Diễn xuất ấn tượng trong Squid Game đã mang về cho anh hàng loạt đề cử danh giá, bao gồm giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải Quả Cầu Vàng lần thứ 79 và đặc biệt là danh hiệu nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải Emmy, giúp anh trở thành nam diễn viên Hàn Quốc đầu tiên vinh dự nhận được giải thưởng này. Chính vì vậy, chuyện tình giữa một nữ doanh nhân quyền lực và một ngôi sao nổi tiếng được ví như bước ra từ câu chuyện cổ tích. Công chúng không khỏi tò mò về cách họ gặp gỡ và dần phát triển mối quan hệ, nhất là khi cả hai đều từng trải qua những tổn thương trong chuyện tình cảm. Theo nhiều nguồn tin, chính những cuộc gặp gỡ trong công việc đã giúp họ dần thấu hiểu và trân trọng lẫn nhau. Lee Chung Jae từng chia sẻ rằng Lim Se-ryung mang đến cho anh sự bình yên và thấu hiểu, điều mà anh đã tìm kiếm từ lâu. Ngược lại, anh trở thành điểm tựa tinh thần vững chắc cho cô sau nhiều năm sống dưới những ràng buộc khắc nghiệt trong cuộc hôn nhân cũ. Sau khi công khai mối quan hệ, Lim Se-ryung và Lee Chung Jae tiếp tục lựa chọn một lối sống kín đáo, tránh xa ánh hào quang nhiều thị phi. Dù hiện tại cả hai đều đã bước vào độ tuổi 51 và 47, họ vẫn duy trì mối quan hệ bền chặt mà không đề cập đến chuyện kết hôn. Lee Chung Jae từng khẳng định rằng tình yêu không phụ thuộc vào danh nghĩa hay hình thức, và điều anh quan tâm nhất là người phụ nữ của mình khỏi những áp lực và sự chú ý của dư luận. Dù hiếm khi họ xuất hiện cùng nhau, nhưng mỗi lần họ có mặt tại các sự kiện quan trọng như Giải thưởng Viện Hàn Lâm năm 2021 ở Mỹ hay Giải Emmy năm 2022, cặp đôi luôn trở thành tâm điểm. Những cử chỉ tình cảm tự nhiên và đầy tinh tế của họ khiến công chúng ngưỡng mộ, tin rằng mối quan hệ này được xây dựng trên sự tôn trọng và thấu hiểu sâu sắc. Trên các trang mạng xã hội, Lim Se-ryung và Lee Chung Jae thường được ca ngợi là cặp đôi quyền lực, kết hợp giữa vẻ đẹp thanh lịch và khí chất sáng ngời. Bên cạnh chuyện tình cảm, Lim Se-ryung vẫn luôn thu hút ánh nhìn với vẻ ngoài rạng rỡ ở tuổi ngoài 40. Mỗi lần xuất hiện trước công chúng, dù là trong những dịp chính thức hay tình cờ lọt vào ống kính paparazzi, cô đều nhanh chóng trở thành tâm điểm của các cuộc thảo luận. Đặc biệt, gu thời trang tinh tế và hoàn hảo của Lim Se-ryung luôn được người hâm mộ ca ngợi, khẳng định đẳng cấp của một nữ doanh nhân thành đạt. Đáng chú ý là chiếc áo khoác Valentino mà Lim Se-ryung mặc trong một bức ảnh chụp vội đã trở thành tâm điểm của truyền thông và nhanh chóng cháy hàng không lâu sau đó. Phong thái tự tin, mạnh mẽ cùng vẻ đẹp thanh lịch của cô khiến nhiều người bình luận rằng Lim Se-ryung thậm chí còn cuốn hút hơn cả những diễn viên thực thụ. Tuy nhiên, đối với phụ nữ hiện đại, cô không chỉ là một biểu tượng thời trang. Lim Se-ryung còn là minh chứng sống và hình mẫu tiêu biểu cho khả năng phục hồi và tự đổi mới. Cô dám thách thức các chuẩn mực vốn có, mạnh mẽ vượt qua áp lực của xã hội để tìm kiếm hạnh phúc và tự do cho riêng mình. Câu chuyện của Lim Se-ryung đã truyền cảm hứng cho vô số phụ nữ dám sống đúng với con người thật của mình. Sinh ra trong một gia đình tài phiệt danh giá bậc nhất Hàn Quốc, nơi mọi thứ dường như đã được định sẵn từ trước, cuộc sống của cô được kỳ vọng sẽ xoay quanh việc duy trì di sản gia đình và củng cố liên minh giữa các tập đoàn qua những cuộc hôn nhân sắp đặt. Từ bên ngoài, cuộc đời Lim Se-ryung như một bức tranh hoàn hảo đầy vẻ hào nhoáng. Nhưng đằng sau ánh hào quang ấy là vô số ràng buộc vô hình cùng những định kiến xã hội đè nặng, kiềm hãm khát vọng cá nhân của cô. Quyết định từ bỏ danh hiệu Thái tử Phi Samsung và chấm dứt cuộc hôn nhân với Lee Jae-yong là một lựa chọn đầy táo bạo mà không phải ai cũng đủ dũng cảm để thực hiện. Khi bước ra khỏi vòng xoáy của những kỳ vọng xã hội và áp lực gia đình, Lim Se-ryung đã khẳng định một chân lý đầy mạnh mẽ: hạnh phúc chỉ thực sự đến khi ta dám sống thật với chính mình. Câu chuyện của cô nhắc nhở chúng ta rằng dù các chuẩn mực xã hội có ăn sâu và lan rộng đến đâu, chúng cũng không thể ngăn cản một người kiên định tìm kiếm sự tự do và ý nghĩa của cuộc sống. Bài học lớn nhất từ cuộc đời của Lim Se-ryung là nhận ra rằng hạnh phúc không thể bị áp đặt hay giới hạn trong những khuôn mẫu đã lỗi thời. Hạnh phúc thật sự bắt nguồn từ tự do cá nhân và từ việc theo đuổi những điều khiến trái tim cảm thấy ấm áp, ngay cả khi điều đó đồng nghĩa với việc từ bỏ danh tiếng,
địa vị hay sự an bài mà người khác cho là lý tưởng. Sự dũng cảm và táo bạo của Lim Serion đã cho thấy tự do chưa bao giờ là thứ được ban tặng. Nó chỉ có thể giành được bằng sự quyết tâm và lòng dũng cảm. Và Lim Serion chính là minh chứng sống động cho điều đó. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện cuộc đời của ái nữ tập đoàn Desang? Hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để trao đổi thêm nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án kinh điển khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.